Sau bao năm xa cách, anh Đình Tuấn, người con của quê hương Quốc Oai, dù đi đâu về đâu, vẫn luôn đau đớn nhớ về quê cha đất mẹ, nhớ dòng sông Tích Giang, 11 ngọn núi hiên ngang mây trời, những chiếc nón lá, bánh đúc quê mình, nhớ những ngày lễ hội, cùng anh đến hội chùa thầy, xuống hang cất cớ để mà cầu duyên, trầu cau xây mối duyên tình, chung tay xây dựng quê mình Quốc Oai. Những tâm tình ấy của Đình Tuấn trong bài thơ Về quê anh Quốc Oai đã được nhạc sĩ Vũ Trung phổ thành ca khúc. Sau đây, kính mời quý vị thưởng thức nhạc phẩm này qua giọng ca Lê Tuyền và Nguyên Trường thể hiện. Về với
nhà em.